米家扫地机器人，高智商，扫得干净，扫得快。Hello from Ukraine. My name is Lena. I live in Kyiv. Hi, I'm Lali and I'm from Singapore. 大家好，我嚟自香港 Fergus。我是来自江苏镇江的吴奇。我是金宏文，来自中国江西省。我是台湾高雄同城会的绝代芳华。Xin chào các bạn, mình là Triều, mình đến từ thành phố Hồ Chí Minh. I've been using Xiaomi vacuum robot cleaner for 6 months. 香港住屋都係比較細，但灰塵一啲都唔少啊。如果你幾人打掃呢一片咁樣鋪喺地下，但係咧相對工作時間又長，翻到屋企咧又唔想自己打掃。好在咧而家有米家掃地嘅人幫手。米家扫地机器人这个产品完成度真的非常非常的高，而且从各方面来讲，无论是颜值还是功能，包括它每次的扫地能够很正常的完成，还有一个路线规划的合理性，都是非常非常让我满意的一款产品。Doing housework in my 100 square meter apartment is not always easy. But I'm a big Xiaomi fan, and with my Xiaomi AI, my life is getting amazing. And she shows up whenever I want her. 让我非常喜欢的一点呢，就是它可以自定清扫的时段，可以用手机遥控的方式呢去做这个局部范围的清扫。Thì đây là một cái máy hút bụi thông minh, nó có thể kết nối với Mi Home. Thì nó có thể sạc thông minh, mình có thể nhấn Mi Home để nó tự tìm được chỗ sạc, đỡ mất thời gian cho công việc quét dọn nhà của mình và dành nhiều thời gian cho gia đình hơn. It can reach places where it is very difficult to clean. It makes my life easier. I love using it. 最好嘅人咧就係有時夜晚咧啲朋友啲同事想過嚟咧，我撳嘅 app 佢就自動同我打掃一次，打掃完仲話俾我知佢打掃咗咩地方。其實如果大家好似我咁工作時間又長，夜晚翻到屋企又唔想自己去打掃嘅話，米家掃地機器人真係幫到手。有了米家扫地机器人之前，用过其他品牌的扫地机器人，价位是一样的，但是感觉体验不好，用起来很傻，一点都不智能。机器人这个称号不适合它。最後咧，祝米家掃地機器人1歲生日快樂！ Thank you for making our life easier. Happy birthday, Xiaomi vacuum cleaner. Thank you. 米家扫地机器人1周岁生日快乐！也祝米家扫地机器人1周年生日快乐！ And she has birthday. So, happy birthday, Xiaomi Cleaning Robot. Alles Gute zum Geburtstag.